Xin chào mọi người, bắt đầu từ hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn học quyển Somatome Ensan nhé. Quyển này thì là gồm chỉ có ngữ pháp thôi nhé. Các bạn cố gắng theo dõi video của mình và mình hướng dẫn một cách chi tiết, đơn giản và dễ hiểu nhất nhé. Ok, thì bây giờ mình sẽ vào tuần 1 bài đầu tiên nhé. Thì tuần 1 bài đầu tiên này thì bây giờ chúng ta sẽ học về một cấu trúc ngữ pháp mà ở chương trình N4 chúng ta đã được học qua rồi. Đó là ukemike, đó là thể bị động nhé. Các bạn chỉ cho mình là thể bị động nhé. Ok, thể bị động nhé. Và cách chia của nó thì các bạn cũng đã được học rồi. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn qua lại một chút về cách chia của nó nhé. Đầu tiên thì các bạn phải phân biệt được 3 nhóm động từ đúng không? Và các bạn chia cho mình nhóm 1 thì cột Y nhé. Các bạn đưa sang cột A cộng với remat. Ok chưa? Ví dụ như là nomimat đúng không? Thì mình sẽ có là noma remat đúng không? Hoặc là fumimat thì các bạn có phải chuyển thành là fumaremat không? Shikarimat, shikararemat. Hoặc là hanashimat, hanasaremat. Torimat, toraremat. Đúng không? Ví dụ như nhá, các bạn ghi cái chữ Roman nhá. Tori này. Được chưa? Tori nhá. Tori thì khi đó các bạn có phải chuyển này. Các bạn nhìn Tori, to các bạn giữ nguyên nhá. Và các bạn y sang a thì khi đó các bạn là to ri đúng không? Ri sẽ thăng ra đúng không? Thăng ra thì khi đó có phải là tora rematsu không? Các bạn cộng với rematsu bằng sau này. Ok chưa? Đây là cách đơn giản nhất đúng không? Rồi tiếp theo nhé, chú ý các bạn ở nhóm 1 thì các bạn chú ý cho mình nhé, những động từ nhóm 1 kết thúc cuối bằng y nhé thì ta phải chuyển nó thành wa cộng với remat, chứ các bạn không được chuyển thành a cộng với remat nhé. Ví dụ như mình có cái động từ là imat này thì ta chuyển thành là iwa remat, chứ các bạn cũng không được chuyển thành là cái động từ này nhé, ia remat. Được chưa? Các bạn không thể chuyển được cái thành cái động từ này nhé. Các bạn chuyển thành cái này là các bạn đọc các bạn sẽ bị sai. Ok, các bạn chú ý cho mình cái trường hợp đặc biệt nhé. Tiếp theo này, haraimasu thành harawarimasu. Okonaimasu mình chuyển thành là okonawarimasu. Được chưa? Các bạn chú ý cho mình những cái động từ kết thúc bằng y đây nhé. Thì mình phải chuyển nhé. Rồi, nhóm 2 thì sao? Nhóm 2 thì kết thúc bằng e đúng không? Khi đó thì chúng ta sẽ bỏ emasu đi, ta chuyển thành là raremasu. Được chưa? Raremasu. Hoặc là các bạn có thể nhớ một cách đơn giản đó là gì? Bỏ rử đi. Được chưa? Ta chuyển thành là raremasu. Và cái cách này thì nó chia giống như động từ thể khả năng các bạn đã được học ở chương trình N4 bài số 27 rồi đúng không? Đây nó chia giống y lột luôn. Và ví dụ như là gì? Tabemat mình chuyển thành là taberaremasu. Mimat chuyển thành miraremasu. Abimat abiraremasu. Homemat homeraremasu. Đấy, các bạn thấy giống động từ thể khả năng chưa? Kakemasu kakeraremasu. Oboemasu oboeraremasu. Mitsukatemasu chuyển thành mitsukakeraremasu. Yogoremasu yogoreraremasu. Oremasu oreraremasu. Wasuremat wasureraremasu. Đây, các bạn thấy giống động từ thể khả năng chưa? Ok nhé. Cách chia này thì các bạn đã được học ở chương trình N4 rồi, thì mình có thể là bây giờ các bạn ôn lại một chút thôi. Okay. Rồi nhóm 3 này, nhóm 3 thì simat thì mình sẽ chuyển thành là saremat đúng không? Rồi kimat thì sao? Kimat ta chuyển thành koraremat, chia giống động từ thế khả năng nhé. Kimat này này. Ok chưa? Rồi mình sẽ có một số cái ví dụ cho các bạn này. Hakken shimat, hakken saremat. Hasume shimat, hatsume sasemat. Yushiu shimat, yushiu saremasu. Yuniu shimat, yuniu saremasu. Tsurete kimat đúng không? Thì bây giờ mình chuyển thành là tsurete koraremasu. Motte kimat, motte koraremasu. Hoặc là setke shimat là setke saremasu. Ok chưa? Đơn giản không? Các bạn chú ý cho mình nhé.
Ok chưa? Đây là cách chia của ba nhóm động từ đưa về dạng thể bị động nhé. Và bài số 37 các bạn được học về dạng thể bị động đúng không? Và các ý nghĩa của nó sẽ là bị hoặc được đúng không? Còn nếu mà trường hợp mà gì tích cực thì mình dịch là được đúng không? Mình có ví dụ như là gì? Tôi được mẹ khen đúng không? Thì là gì? Hoặc là mình sẽ thêm một câu đằng trước đi là gì? Khi còn nhỏ thì tôi được mẹ khen. Ok? Thì mình sẽ nói câu đó như thế nào. Koromo no toki watashi wa haha ni homeraremashita. Ok chưa? Còn trường hợp mà tôi bỉ đúng không? Bỉ là gì? Là cái trường hợp xấu đúng không? Thì khi đó mình sẽ mang tính tiêu cực đúng không? Thì mình dịch là bỉ đúng không? Thì ví dụ như là gì? Tôi bỉ kẻ trộm lấy mất tiền. Được chưa? Thì đấy là mới bỉ. Chứ mình không dịch là ở tôi được kẻ trộm lấy mất tiền đúng không? Mình đấy là trường hợp tiêu cực và mình dịch là bỉ đúng không? Mình ví dụ như là gì? Watashi wa dorobo ni okane o toraремashita. Đúng không? Đấy trường hợp là mình sẽ khi đó mình trong câu nào mà mình thấy tiêu cực thì mình sẽ dịch là bỉ, còn mình dịch mình nghĩ trong câu đó là tích cực thì mình dịch là mình được. Ok chưa? Đây là cái cách ý nghĩa để cách chia và cái ý nghĩa của nó đúng không? Và cái ở bài số 37 thì mình sẽ học về là gì? Chủ thể đúng không? Chủ thể nó sẽ được tác giả viết vào trong câu. Được chưa? Chủ thể được tác giả viết vào trong câu. Và hôm nay ở lên chương trình N3 thì các bạn sẽ học về một cách dùng của dạng thể bị động, nhưng mà nó sẽ không có đề cập tới chủ ngữ trong câu. Ok chưa? Và đây là bài chương trình N3 và mình hướng dẫn cho các bạn là cách sử dụng của nó là gì? Thể bị động được sử dụng khi trường thuật lại sự việc mà không đề cập tới chủ ngữ. Là chủ ngữ người ta đã lược bỏ rồi, người ta không viết vào. Được chưa? Người ta không biết ai là người viết câu này cho nên người ta không thêm chủ ngữ vào trong câu. Ok chưa? Và đấy là cái cách chia và đấy là cách chia và cách ý nghĩa của dạng thể bị động của chương trình N3 mà chúng ta hôm nay được học. Và khi đó thì mình sẽ có một số ví dụ để cho các bạn dễ hình dung về cái cách chia và cách ứng dụng của nó, được chưa? Ok thì mình có ví dụ đầu tiên này. Kono hon ni wa kuwashi setsume wa kakarete imasen. Rồi, thì đây là các bạn nhìn thấy có chủ thể ở đây là ai? Các bạn không nhìn thấy chủ thể là ai đúng không? Không phải là watashi hay là anata hay là vân vân, đúng không? Không có chủ thể. Cho nên đây là cách sử dụng mà không đề cập tới chủ ngữ này. Được chưa? Và ý nghĩa của câu này là gì? Các bạn dịch cho mình nhé. Là gì đây? Cái sách này đúng không? Cái sách này. Rồi, nhưng cái bạn thuyết minh đúng không? Cái bạn thuyết minh mà chi tiết đấy thì không được viết. Rồi bây giờ mình sẽ dịch câu văn để cho nó hay hơn nhé. Thì các bạn sẽ dịch là gì đây? Các bạn phải phân biệt được đâu là chủ ngữ và đâu là vị ngữ, được chưa? Chủ ngữ là gì? Chủ ngữ nó sẽ đứng trước quá. Và các bạn nhìn thấy có hai trở từ quá đây đúng không? Nhưng các bạn thấy ni quá không? Ni quá thì trở từ chính ở đây là trở từ ní. Được chưa? Và trở từ quá đây mới là chủ ngữ chính này. Đây là chủ ngữ này. Kuwashi setsume là chủ ngữ này. Đó, được chưa? Thì bây giờ mình sẽ dịch thôi. Dịch từ chủ ngữ đến vị ngữ đúng không? Cái bạn thuyết minh chi tiết. Để cho cái bạn thuyết minh chi tiết thì sao? Thì này, quá là thì đúng không? Thì không được viết vào cái quyển sách này. Được chưa? Các bạn để dịch một bài đọc hiệu một cách mà hay thì các bạn phải trước tiên các bạn phải phân biệt được đâu là chủ ngữ và đâu là vị ngữ trong câu, thì khi đó các bạn phải dịch được một cách câu văn nó phải hay hơn, được chưa? Và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, được chưa? Bây giờ mình sẽ viết tiếng Việt cho các bạn dễ hiểu nhé. Mình sẽ viết trong đây nhé cho các bạn dễ hiểu nhé. Thì cái này ý nghĩa là gì? Phần giải thích đúng không? Các bạn dịch là phần giải thích hoặc phần thuyết minh ấy. Phần giải thích thì không được viết đúng không? Vào sách này. Ok chưa? Đấy, phần giải thích thì không được viết vào sách này. Ok, và đây là câu 2 nhé. Câu 2 mình sẽ đọc và mình dịch cho các bạn nhé. Câu 2 này.
Niwakushiki wa kono horu de okonawarimasu. Được chưa? Rồi thì cái này thì bây giờ mình cũng phải phân biệt được đâu là chủ ngữ và đâu là vị ngữ, đúng không? Chủ ngữ sẽ là đứng trước quá, đúng không? Đây chủ ngữ, sau sẽ là vị ngữ. Ok, và bây giờ mình dịch nhé. Cái lễ nhập học, đúng không? Cái lễ nhập học thì sao? Thì được tổ chức, đúng không? Được tổ chức ở cái hội trường này. Hôm 10 là hội trường nhé. Rồi bây giờ các bạn ghi vào đây, mình ghi vào đây nhé. Lễ nhập học thì được tổ chức ở hội trường này. Ok chưa? Đó. Đấy, các bạn phải dịch từ từ bình tĩnh, mình phải phân biệt được đã rồi mình dịch sau. Được chưa? Thế bị động thì mình cứ dịch bình thường thôi. Nếu mà tiêu cực thì mình dịch là được. Tiêu cực thì mình dịch là bị, tích cực thì mình dịch là được thôi. Ok. Ok chưa? Đó. Rồi tiếp theo nhé. Mình sang câu 3 cho các bạn nhé. Rồi câu 3 này là gì đấy? Kore wa sekai de ichiban ookii daijamon do da to iwarete imasu. Ok, cái từ Diamondo này là kim cương nhé. Các bạn dịch cho mình từ này là từ kim cương nhé, viên kim cương ấy. Ok, và bây giờ mình sẽ phân biệt chủ ngữ và vị ngữ trước để mình dịch cho nó hợp lý nhé. Rồi. Đây, chủ ngữ đây đúng không? Các bạn thấy chủ ngữ là trước hóa đúng không? Đấy, chủ ngữ này. Được chưa? Và các bạn thấy có tố iwarema đâu? Thì là đã được nói đúng không? Đây, từ này là imat là nói đúng không? Mà chia sang thế bị động sẽ là được nói đúng không? Ok, thì bây giờ mình dịch nha. Cái này này thì được nói gì? Rằng là đúng không? Rằng là cái cụm này đúng không? Rằng là cái cụm này này. Được chưa? Rằng là gì đây? Cái viên kim cương to nhất thế giới. Ok chưa? Này mình dịch lại này. Nha. Đây là, được chưa? Được nói rằng là cái cụm này đúng không? Rằng là cái cụm này. Viên kim cương to nhất thế giới. Đó. Các bạn thấy ai là người nói không? Chủ ngữ nó không cái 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 chủ ngữ ngôi thứ nhất, ngôi thứ hai người ta không đề cập đến đúng không? Không có đề cập đến. Không phải là watashi hay là anata đúng không? Hoặc là một người khoa bác học nào đó đúng không? Người ta không không có đề cập đến là chủ thể là ai. Người ta chỉ có nói là đây đã được nói là cái viên kim cương to nhất thế giới thôi. Đúng không? Các bạn hình dung ra chưa? Đây là cách sử dụng của chương trình N3 nhé. Còn N4 thì các bạn được học rồi thì nó có chủ thể và có chủ thể ngôi thứ nhất và ngôi thứ hai nó cụ thể hơn đúng không? Ok chưa? Và bây giờ mình sẽ ghi ra đây cho các bạn nha. Mình ghi đây cho các bạn nha. Đây là đây đây là đúng không? Được nói rằng là đúng không? Đây là rằng là viên kim cương to nhất thế giới đúng không? Thế giới. Ok. Hoặc là các bạn có thể dịch cái này, các bạn bỏ cái từ đây là này đi nhé. Các bạn dịch từ đuôi cho đến trước cũng được nhé. Được nói rằng là đúng không? Rằng là. Yeah. Rồi tiếp tục. Đây là, được chưa? Được nói rằng là đây là viên kim cương to nhất thế giới thì cây này nó sẽ hay hơn đúng không? Ok. Đấy. Thì các bạn dịch xong các bạn điều chỉnh một chút để cho câu văn mình cảm thấy mình dễ hiểu nhất. Được chưa?
và vừa đủ ý luôn nhé, chứ các bạn không các bạn thêm bớt nhưng mà các bạn phải hiểu được cái ý của nó, ý chính của nó, chứ các bạn không thêm lan man vào thì khi đó câu văn nó sẽ bị lẫn lộn nhé. Ok chưa? Tiếp theo nhé, câu 4 này. Mukashi wa sono kankae ga tarashi to omowarete ita. Ok chưa? Thì bây giờ chủ ngữ đâu? Các bạn nghĩ chủ ngữ đâu, đúng không? Đây, chủ ngữ người ta không có chủ ngữ ngôi thứ nhất, ngôi thứ ba người ta không có trong câu, đúng không? Người ta chỉ có chủ ngữ là mukashi. Mukashi thì nó không phải là chỉ người đâu, mà nó là cái chẳng từ chỉ thời gian thôi, ngày xưa thôi, đúng không? Ok, thì bây giờ mình cũng dịch thôi. Đã được nghĩ rằng, đúng không? Đã được nghĩ rằng là cái cách trả lời đấy là đúng, được chưa? Vào đây bây giờ mình sẽ dịch từ chủ ngữ dịch lại nha. Ngày xưa, đúng không? Đây, ngày xưa, mukashi là ngày xưa này. Ngày xưa, được chưa? Ngày xưa gì đây? Cái gì đấy? Đã suy nghĩ, đã nghĩ, đúng không? Đã suy nghĩ là cái cách suy nghĩ đó chính xác, hoặc đã nghĩ, đúng không? Được chưa? Được chưa? Thì ý nghĩ đó, được chưa? Ý nghĩ đó đã cho là đúng đắn, được chưa? Ngày xưa thì ý nghĩ đó đã cho là đúng đắn. Ok, nó cực kỳ là đơn giản, đúng không? Tại cấu trúc này thì mình không đề cập đến cái người mà nói ra câu này, đúng không? Ok chưa? Đây là cấu trúc 1 nhé. Rồi, mình sang cấu trúc 2 cho các bạn nhé. Cấu trúc 2 thì mình cũng học về một dạng thể bị động nữa. Và dạng thể bị động này thì nó sẽ có ý nghĩa là bị luôn nhé. Do một yếu tố nào đó gây ra và mình bị một việc gì đấy. Ok chưa? Đây, các bạn thấy cái n ní này, v ukemike. Được chưa? Và cách chia thì nó tương tự như cái cấu trúc 1 nhé. Các bạn đã được học nhé. Cách chia tương tự như thế nhé. Và cách sử dụng của nó này để diễn đạt một tình trạng khó khăn do một việc nào đó gây ra. Ok, và bây giờ mình sẽ dịch nó là bỉ luôn nhé. Mình dịch là bỉ luôn. Rồi, ok. Đấy, bỉ nhé. Và mình sẽ có một số ví dụ cho các bạn nhé. Này. Câu 1 nhé. Tomodachi no akachan o dakkositara nakarete shimatta. Ok chưa? Thì cái này là mình sẽ có tara, đúng không? Đây có cấu trúc tara này. Bây giờ mình tách hai mình đề ra, mình dịch cho nó dễ nhé. Ok chưa? Và mình tách ra hai mình đề. Ok, và bây giờ mình dịch nhé. Cái từ dakimat ấy, từ này là dakimat là bế bồng ấy. Dakoshimat là bế bồng nhé, hoặc là dakimat cũng được. Người ta thì cũng có hai từ nhé, các bạn dùng từ nào cũng được. Dakimat và dakoshimat. Đấy, các bạn dùng từ nào cũng ok hết nhé. Và mình sẽ dịch câu này là gì đây? Khi, đúng không? Khi mà mình bế cái đứa bé của đứa bạn ấy thì đã bị nó khóc, được chưa? Thì đã bị đứa bé đó khóc, được chưa? Đấy là một yếu tố nguyên nhân nào đó dẫn đến cái việc, đúng không? Đây là một yếu tố là mình bế nó và nó khóc, được chưa? Nó cực kỳ là đơn giản, đúng không các bạn? Đây, bây giờ mình dịch lại cho các bạn nhé. Khi mà bế, đúng không? Khi mà tôi bế cái đứa bé của đứa bạn á, thì bị nó khóc, đã bị nó khóc. Đấy, thì bây giờ mình sẽ ghi ở đây cho các bạn nhé. Khi, đúng không? Khi bế đứa bé của đứa bạn thì bị đứa bé khóc lên. Được chưa? Ok. Rồi câu 2 nhé. Ame ni furarete fuku ga nurete shimatta. Rồi, là gì đấy? Vì, đúng không? Vì là bị mưa, đúng không? Vì bị mưa. Đấy, vì là bị mưa. Cho nên là gì đây? Cho nên là quần áo tôi đã ướt hết. Đúng không? Một nguyên yếu tố nào đó dẫn đến, đúng không? Đấy.
vì bị mắc mưa đúng không? Mưa nên quần áo tôi bị ướt đúng không? Bị ướt nên quần áo tôi đã bị ướt, hoặc là quần áo tôi ướt đúng không? Ướt. Đó, ok. Rồi câu 3 nhé. Câu 3 là gì đây? Chichi ni tsinarete daigaku o chuzukerare naku narimashita. Là gì đấy? Vì là bố tôi mất đúng không? Vì là bố tôi mất. Bị mất nhưng mà mình dịch là vì là bị mất cũng được, vì là bị mất. Cho nên là gì đây? Tôi đã không thể tiếp tục cái việc mà học ở trường đại học. Đúng không? Do một yếu tố này mà về sau này. Được chưa? Đây, hình do một việc nào đó gây ra này, được chưa? Ok, bây giờ mình dịch cho các bạn nhé. Vì bố bị mất cho nên tôi không thể tiếp tục học đại học luôn. Tôi không thể tiếp tục học đại học. Ok. Đấy, đơn giản thế thôi đúng không? Các bạn cố gắng nhớ cho mình nhé. Như đây là cái cách dùng mà thể bị động nhé. Rồi ok. Đây là cấu trúc 2 nhé. Và bây giờ mình sang cấu trúc 3 cho các bạn nhé. Cấu trúc 3 này thì chúng ta lại học về một dạng chia của thể sai khiến nữa đúng không? Cách dùng của một thể sai khiến tiếp. Đó là cách chia của thể sai khiến thì các bạn học ở bài 48 rồi đúng không? Và bây giờ mình sẽ ôn lại một chút nhé. Nhóm 1 này, cột Y ta đưa về cột A cộng với C mát. Ví dụ nomimat, noma, C mát. Được chưa? Fumimat, fuma, C mát. Shikarimat, shikarar, C mát. Hanashimat, hanasar, C mát. Torimat, tora, C mát. Ok. Và nó cũng có trường hợp đặc biệt cho các bạn nhé. Trường hợp đặc biệt ở đây là gì? Những động từ nhóm 1 kết thúc bằng Y thì ta phải chuyển nó thành qua cộng với C mát. Nó cũng giống như thể bị động ấy, cũng là phải đưa qua cộng với bị động thì sẽ đưa thành qua cộng với re mát, còn thể sai khiến thì sẽ là qua cộng với C mát nhé. Các bạn chú ý cho mình những cái trường hợp đặc biệt này nhé. Ví dụ I mát đúng không? I mát thì nó sẽ thành iwa C mát. Haraimasu, harawa C mát. Okonaimasu, okonawa C mát. Ok chưa? Và vân vân. Nó có nhiều động từ cho nên các bạn cố gắng các bạn nhớ cho mình nhé. Mình liệt kê đại khái 3 động từ này thôi. Ok chưa? Rồi mình sang nhóm 2 nhé. Nhóm 2 này thì như thế nào? Mình sẽ nhóm 2 là kết thúc bằng E đúng không? Và mình sẽ bỏ master đi nhé. Cái này mình bỏ master đi, mình cộng với sa C mát. Ví dụ tabe mát, tabe sa C mát. Mi mát, mi sa C mát. Abi mát, abi sa C mát. Ome mát, ome sa C mát. Kake mát, kake sa C mát. Oboe mát, oboe sa C mát. Ok chưa? Mitsukake mát, mitsukake sa C mát. Yogo remas, yogore sa C mát. Oremas, ore sa C mát. Và wasuremas, đúng, wasuremas này, wasure sa C mát. Ok, vân vân. Tiếp theo nhé, nhóm 3 thì sao? Nhóm 3 thì các bạn chỉ việc là bỏ shimat các bạn cộng với sasemat thôi. Và kimat các bạn chuyển thành kosasemat cho mình nhé. Và đây một số ví dụ cho các bạn này. Hakken shimat, hakken sasemat. Hatsume shimat, hatsume sasemat. Yushitu shimat, yushitu sasemat. Yuniu shimat, yuniu sasemat. Tsurete kimat, tsurete kosasemat. Mottekimat, mottekosasemat. Setkeshimat, setkeshasemat. Ok chưa? Đấy là cách chia của thể sai khiến nhé. Và các bạn chia sang thể sai khiến, các bạn cũng học một cái cấu trúc là gì? V sai khiến cộng với kudasai cả đúng không? V sai khiến đúng không? Đây, các bạn học một cấu trúc này rồi đúng không? V này.
mình ghi tắt cái từ sai kiến nhé. Ok, các bạn cộng với kudasai cả rồi đúng không? Kudasai cả. Ok chưa? Ở chương trình N4 các bạn được học đúng không? Về sai khiến các bạn cộng với kudasai cả là gì? Đây, xin phép người nghe cho mình thực hiện một hành động gì đó đúng không? Và bây giờ các bạn sẽ được học thêm một số cấu trúc mà xin phép người nghe cho mình làm một việc gì đó. Đấy là gì? Về sai khiến cộng với kudasai hoặc là morae cả hoặc là morae cả hoặc là morai cả nhé. Cái từ này morai nhé. Các bạn ghi cho mình morai nhé. Ok chưa? Morai cả nhé. Rồi, đó, đúng chưa? Các bạn học về, hôm nay các bạn học 3 mẫu câu này nữa đúng không? Cũng là nó sẽ có cách dùng như sau. Xin phép người nghe cho mình làm một việc gì đó. Đấy, xin phép người nghe cho mình thực hiện một hành động gì đó. Được chưa? Và mình sẽ có một số ví dụ để cho các bạn hình dung dễ hơn nhé. Chotto kipu ga warui node hayaku kaerasete moraemasen ka? Chưa? Là gì đấy? Là vì là tâm trạng tôi không được, đúng không? Vì là cái tâm trạng tôi không được khỏe, cho nên là tôi có thể về sớm được không? Yeah. Bây giờ mình sẽ ghi vào đây cho các bạn nhé. Vì tâm Ok, xin phép người nghe cho mình thực hiện một hành động gì đó đúng không? Tiếp theo nhé, câu 2 này. Anata no kaisa no hanashi o kikasete kudasai. Được chưa? Là gì đấy? Xin phép đúng không? Xin phép cho tôi nghe cái câu chuyện của công ty của bạn có được không? Đúng không? Cho tôi nghe cái câu chuyện của công ty bạn được không? Đấy. Cho tôi nghe câu chuyện của công ty bạn được không? Okay. Đấy, đơn giản thế thôi đúng không? Các bạn dịch đơn giản thế thôi đúng không? Tiếp theo. Theo harawashite moraemasen ka? Là cho tôi, xin phép cho tôi đi rửa tay được không đúng không? Cho tôi đi rửa tay được không đúng không? Ok. Đây, đơn giản này thôi đúng không? Đó là toàn bộ ngữ pháp của tuần 1 bài 1 nhé. Và bây giờ mình sẽ xuống làm bài tập ngữ pháp cho các bạn nhé. Áp dụng để các bạn làm bài tập luôn nhé. Ok, thì bài đầu tiên này. Tarashi honi maru o tsuke nasai là gì? Hãy khoanh vào cái đáp án chính xác đúng không? Cái hướng cái chính xác đúng không? Ok, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm luôn nhé. Câu đầu tiên này. Eigo wa sekai juu de nani nani imasu. Rồi các bạn xem coi trong này là động từ gì đúng không? Động từ ở trong này, động từ chính của nó sẽ là hanashimasu đúng không? Hanashimasu. Được chưa? Hanashimasu. Thì khi đó mình muốn đưa về dạng thể bị động của nó thì sẽ đưa như thế nào? Có phải là si, ta bỏ si mát đi đúng không? Ta bỏ si mát đi. Đúng không? Ta chuyển thành si thì chuyển thành sa. Được chưa? Sare. Đúng không? Sare mát đúng không? Bây giờ mình sẽ chia thành là hana sare matsu đúng không? Đấy, thì khi đó các bạn nhìn vào trong cây này thì cây này là câu nào nó sẽ là cái này. Các bạn nhìn hana sare mat đây đúng không? Cái này hanarare không phải rồi. Thì đó các bạn chọn đáp án A cho mình. Ok, thì ý nghĩa câu này là gì? Tiếng Anh thì đang được nói đúng không? Ở khắp thế giới. Ok chưa? Đây không phải là nhóm 3 nhá. Các bạn chú ý đây không phải là nhóm 3 nhá. Hanashimat là nhóm 1 nhá, các bạn chú ý cho mình nhá.
cách phân biệt nhóm 1 và nhóm 3 như thế nào các bạn học rồi đúng không? Các bạn chú ý cho mình nhé. Câu 2 này. Kono tatemono wa sanpeku nen mai ni nani nani mashita. Rồi các bạn nhìn xem động từ chính ở đây là động từ nào? Có phải là động từ chính ở đây có phải là tatemat không? Được chưa? Tatemat. Được chưa? Hoặc là các bạn cũng hình dung cho mình cũng có một động từ đó là tachimat nữa đúng không? Tachimat cũng là đây, các bạn nhìn thấy từ tachimat này. Đó. Nó cũng là hai loại đúng không? Nếu các bạn trường hợp các bạn chia về tachimat thì là về dạng này đúng không? Các bạn tatemat thì các bạn lại chia về dạng này đúng không? Rồi, thế thì đáp án nào là đáp án chính xác nhất? Được chưa? Thì các bạn phải hình dung cho mình là đây không phải là một từ động từ. Ok chưa? Đây không phải là từ động từ, đây không phải là một cái ngôi nhà nó hiển lên, mà đây là do tác động của con người xây dựng lên thì nó mới hoàn thành được. Và khi đó mình sẽ phải dùng là tha động từ. Được chưa? Đây là từ động từ, mình sẽ không dùng nó. Được chưa? Mình giải thích lại nhá. Tatemat này sẽ là tha động từ, còn tachimat này sẽ là từ động từ. Mà cái ngôi nhà đây này các bạn dịch này, đây là tòa nhà này đúng không? Tòa nhà này thì chắc chắn nó không tự mọc lên được, đúng không? Không thể tự mọc lên được mà do tác động của con người xây dựng làm nó mới mọc lên. Được chưa? Cho nên các bạn phải dùng tha động từ cho mình. Mà tha động từ thì từ tatemat nó chuyển thành tateraremat thì bị động. Ok, các bạn khoanh đáp án này cho mình nhá. Thì mình sẽ giải thích ý nghĩa lại nhá. Cái tòa nhà này thì đã được xây dựng 300 năm trước. Ok chưa? Rồi, câu 3 nhé. Kyu ni sain ni nani nani. Rồi, các bạn nhìn cho mình. Trong này động từ là gì? Đúng không? Động từ Jamimat. Đúng không? Đây là Jamimat. Được chưa? Đây Jami này. Đây là Jame đúng không? Jamimat. Rồi, Jamimat là gì? Là ngừng đúng không? Nó là ngừng. Và Jamimat là mình bỏ. Được chưa? Là mình nghĩ. Thì khi đó trong cái này sẽ là từ Jamimat này ngừng do ví dụ như là trời mưa nó ngừng đúng không? Ame ga zamimashita hoặc là ame ga zanda. Ok, đúng không? Cho nên cái này đây là một hành động chứ không phải là tự nhiên, cho nên cái này các bạn gạch luôn cho mình nhá. Bạn chọn cái này cho mình. Ok chưa? Thì ý nghĩa câu này là gì đây? Nhân viên thì đã bị ok chưa? Và câu này mình sẽ dịch là gì đấy? Nhân viên đúng không? Nhân viên công ty thì đã bị nghỉ việc gấp. Được chưa? Ok, mình sang câu 4 nhé. Sono hanashi wa mochotto nani nani. Rồi, đây là gì đây? Đầu tiên là kangae sase te đúng không? Từ te này là nó tương nghĩa như là te kudasai ấy. Các bạn hiểu không? Te kudasai đấy. Các bạn thường hay nói là tabete đúng không? Hoặc là nonde. Kiểu thế thì câu nguyên của nó sẽ là gì? Tabete kudasai hoặc là nonde kudasai đúng không? Được chưa? Ok. Và tiếp theo là kangae rasete. Rồi thì các bạn sẽ nhìn xem câu nào là câu đúng. Cái cách chia của cái này là sai đúng không? Chỉ có cách chia của câu A này là chính xác thôi đúng không? Nhóm 2 đúng không? Các bạn bỏ master đi, các bạn thêm sasemat đúng không? Và thể sai khiến cộng với te kudasai là gì? Xin phép người nghe cho mình làm một việc gì đó đúng không? Và câu này mình sẽ nói là gì đây? Cái câu chuyện đó thì tôi xin phép là suy nghĩ một chút. Ok. Câu 5 nhé. Kyo wa netsu ga aru node nani nani kudasai. Đây. Hôm nay đúng không? Vì là sốt cho nên là tôi xin phép gì gì đấy đúng không? Thế này là xin phép nghỉ thôi đúng không? Vì sốt thì mình không thể đi làm được đúng không? Và mình xin phép nghỉ. Thì khi đó mình sẽ chia cái từ yasumimasu nó sẽ thành cái gì? Yasumase đúng không? Đưa về rằng thể sai khiến mà. Đây là đưa về rằng là thể bị động thôi. Thể sai khiến cơ đúng không? Thì câu này mình sẽ nói là
Kyo wa netsu ga aru no de yasumasete kudasai. Vì là hôm nay thì vì là tôi bị sốt cho nên là tôi xin phép nghỉ, có được không, đúng không? Về gì trong một cách lịch sự hơn, đúng không? Ok chưa? Đấy, đây là mình vừa hướng dẫn và mình vừa làm cho các bạn rồi nhé. Bây giờ mình sang bài 2 cho các bạn nhé. Bài 2 này thì người ta yêu cầu cái gì? Shita no goku o narabi kaite tarashi pun o tsukuri nasai. Nani nani ni tsuji o kaki nasai. Là gì đây? Sau khi mà các bạn thay thế và sắp xếp các từ dưới đây ấy, được chưa? Các bạn sắp xếp cái từ dưới đây ấy, thì hãy làm cho một đoạn văn chính xác, được chưa? Làm ra một cái đoạn văn chính xác và hãy viết các thứ tự vào cái nút gạch này. Ok cho các bạn viết số vào đây. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn và mình làm cho các bạn nhé. Ok, bây giờ câu đầu tiên này các bạn có từ ichido, ní, quá và nên, dông nên, đúng không? Thì khi đó cái từ đầu tiên là Olympic, Olympic là Olympic, đúng không? Hirakaremasu đó là được tổ chức, đúng không? Thì các bạn nghĩ ngay là gì? Olympic này sẽ là gì? 4 năm nó sẽ tổ chức một lần, đúng chưa? 4 năm nó sẽ tổ chức một lần. Rồi thì khi đó các bạn sẽ phân biệt thôi. Olympic thì các bạn sẽ có từ quá vào đây, đúng không? Olympic quá, được chưa? Olympic quá. Tiếp theo là gì? Các bạn thấy 4 năm một lần, đúng không? 4 năm một lần thì khi đó từ một lần nó sẽ là nó sẽ nằm ở chỗ này, đúng không? Nằm ở chỗ này, tổ chức một lần mà, đúng không? Thì khi đó các bạn sẽ có là gì? Khi đó 4 năm các bạn sẽ để đây, đúng không? Zonen, bây giờ zonen, và khi đó vào 4 năm, đúng không? Thời gian xác định cụ thể vào 4 năm một lần thì khi đó các bạn sẽ còn là ichido đây thôi. Ichido. Ok. Thì khi đó cái câu của mình sẽ là như thế này, đúng không? Và khi đó mình sẽ có đáp án là 3. Tiếp theo 4. Tiếp theo 2 và 1, đúng không? 3, 4, 2, 1. Ok chưa? Và khi đó mình sẽ dịch câu này là gì? Olympic thì sẽ được tổ chức một lần vào 4 năm. Hoặc là mình có thể dịch là Olympic sẽ được tổ chức 4 năm một lần. Ok, thì câu đó nó sẽ hay hơn, đúng không? Được chưa? Và tiếp theo mình sang câu 2 nhá. Nihon no nani nani moraemasen ka. Rồi các bạn nhìn thấy moraemasen ka thì khi đó các bạn sẽ nghĩ ngay đến là có một thể sai khiến nào đó đứng đây, đúng không? Tại vì hôm nay mình học về thể sai khiến cộng với moraemasen ka mà, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ nhìn xem câu nào là cái thể sai khiến và mình sẽ cho nó đứng ở cuối đây luôn nhé. Đây, câu 2 này, sasete này. Ok, các bạn ghi đâu đây cho mình. Sasete. Ok chưa? Tiếp theo. Rồi, tiếp theo nhé. Tiếp theo, Nihon no. Đấy, Nihon no là gì? Nhật Bản, đúng không? Rồi, các bạn phải tìm một danh từ nào đó để nối vào đây. Trường hợp Nichite thì mình không có, đúng không? Mình chỉ có là danh từ Nichite thôi. Ok chưa? Và các bạn sẽ điền một cái gì vào đây thì nó sẽ hơn. Thì khi đó các bạn sẽ có từ insho là ấn tượng nhé, insho ấn tượng. Interview sẽ là kiểu mình phỏng vấn đấy, được chưa? Thì khi đó mình sẽ nghĩ ngay đến là cái này chắc chắn là gì, mình dịch đại khái là mình sẽ nói là tôi xin phép được phỏng vấn về cái ấn tượng của bạn, ấn tượng Nhật Bản, được chưa? Tôi xin phép được phỏng vấn, đúng không? Phỏng vấn bạn về cái ấn tượng của Nhật Bản là như thế nào, kiểu thế, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ ghép câu vào nhé. Rồi, đầu tiên ấn tượng sẽ là inso, được chưa? Tiếp tục về, đúng không? Về là nitsuite. Rồi, interview thôi, các bạn ghi từ interview vào đây thôi. Interview. Ok, thì khi đó câu nó sẽ là như thế này, đúng không? Đó, thì khi đó mình sẽ có theo thứ tự là
3 1 3 1 đúng không? Interputation là 4 và 2 đúng không? Ok, 3 1 4 2. Ok chưa? Và khi đó mình sẽ câu này là Nihon no incho nishite interview sasete moraemasen ka. Đúng không? Xin phép cho tôi đúng không? Mình là người thực hiện hành động thì mình phải xin phép người ta đúng không? Xin phép là cho tôi phỏng vấn về cái ấn tượng của Nhật Bản được không? Đơn giản thì thôi đúng không? Ok chưa? Và các bạn, đấy là tuần 1 và bài 1 nhé. Mình hướng dẫn cho các bạn và mình cũng làm bài tập cho các bạn rồi nhé. Các bạn còn thắc mắc gì thì các bạn có thể để lại bình luận phía dưới để mình giải đáp thắc mắc cho các bạn nhé. Và video sau thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về tuần 1 bài số 2 nhé. はい、皆さんお疲れ様です。皆さん毎日頑張ってくださいね。また今度。バイバイ。